Hi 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 hi, xin chào các bạn, Hi. lại là Noah đây. Và ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ lại hành trình mình đã ở trên đảo Nusa Penida trong 3 ngày như thế nào. Hy vọng là nó sẽ giúp cho những bạn nào đang đắn đo những cái điểm các bạn muốn tham quan sẽ dễ dàng hơn. Buổi sáng ngày hôm đó thì mình bắt đầu đi từ rất sớm, vào khoảng 8 giờ rưỡi ở bên bến cảng Sanu. Đi tàu từ bến cảng này đến đảo Nusa Penida thì mất khoảng 40 đến 60 phút. Nhưng hôm đấy mình đi là đâu đấy lên lên xuống xuống thì cũng mất cả tiếng. Nhưng mà đến bên đảo Nusa Penida thì rất tiếc là nó vẫn chưa hề có cái cầu cảng nào cả. Và ngày hôm đó thì mình chủ quan nên là mình vẫn phải xách giày lên để đến trên bờ với các bạn. Bọn mình sẽ làm một cái nhiệm vụ đầu tiên, đấy là bọn mình đi tìm xe máy. Thì cái chỗ khu thuê xe máy của bọn mình á, thì bọn mình thuê qua Klook là cần lấy ở đây. Sau đó thì bọn mình di chuyển về khách sạn. Vì lúc này còn rất là sớm, mới có khoảng hơn 10 giờ. Vì vậy cho nên là mình chưa được phép check-in. Do đó thì cũng đến giờ đi ăn rồi. Và bọn mình đi tìm một cái quán ăn bình dân ở gần đó. Sau khi ăn xong thì cũng là vừa lúc mà mình được về khách sạn luôn. Thì cái khách sạn của bọn mình là một cái bungalow nó khá là đẹp. Cái anh chủ ấy thì rất là nhiệt tình và thực sự rất là khuyến khích các bạn nếu có thời gian thì sẽ đến cái chỗ điểm này. Buổi chiều ngày hôm đấy thì vì cũng ngủ dậy khá là trễ cho nên là bọn mình đến thăm một cái ngôi đền nổi tiếng nhất ở trên đảo này. Đó là đền Wagiripatri, ngôi đền ở trong hang. Do you have sarong? Can I borrow it? Sorry. Very long. Yeah. Sau khi mà mình mượn được cái sarong này thì bắt đầu là khó khăn để leo lên những cái bậc thang rất là cao ở trên cái đền này. Và thực sự phải nói là nó rất là khó đi. Rất là hay là tự dưng trên đường đi thì xuất hiện hai chú chó dẫn đường ấy. Nên là cái quãng đường nó cũng bớt mệt mỏi hơn. Vì cái hai chú chó này cực kỳ nhiệt tình luôn. Mình thấy cũng khá là linh thiêng ấy. Khi mà nhất là cái chú chó đen này khi mà gần đến nơi xong á, nó sẽ quay lại, nó nhìn xem là mình đang đi đến đâu, là mình đã đi được chưa. Rồi khi nào mà mình đi rồi thì nó mới bắt đầu đi tiếp. Thì rất là thú vị với hai cái chú chó này. Khi mà gần đi đến lên tới nơi thì bọn mình sẽ được làm một việc, đấy là người ta sẽ vẩy nước thánh. Cái đoạn là vẩy nước thánh ngay khi mà mình bước vào thì mình không thể quay được kịp vì là mình quay một cái là chắc là người ta sẽ làm ướt luôn cái camera của mình á. Nhưng mà sau khi mà mình được vẩy nước thánh xong thì bọn mình sẽ làm một cái hành động giống như kiểu là mình gọi là dana, đó là mình sẽ nộp, nếu mình nhớ không nhầm thì đó là 50.000 rupiah cho một người, và bọn mình sẽ viết vào cái sổ này. Sau khi mà nộp phí xong thì sẽ có một cái chú chia sẻ cho mình và giới thiệu với mình về cái đền này cũng như là cái hang động này. Thì đây chính là cái lối vào cái hang động. Các bạn có thể nhìn thấy là nó rất nhỏ, nhỏ xíu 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 à. Và cái chú này chú ý hướng dẫn cho mình sơ bộ về cái cách để đi cái đền này. Nó sẽ có 6 cái bước đi như kiểu là một cái hành hương ấy. Và bọn mình có thể đi thẳng từ điểm số 1 đến điểm số 6, hoặc là bọn mình có thể đi đến hết hang rồi quay lại đây cũng được. Cách nào cũng được, và có thể thoải mái là mình chụp ảnh và quay phim. The exit, you only 270 meters. Yeah. Yeah, that's the map. So you are in number 1 right now. Yeah. Number 6 is exit. Okay. So when you finish later, you can go out through the exit, or you can come back here. It's no problem. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Okay. You can take a picture from outside. Inside is possible. Yes. Okay, please. Yeah. Okay. Thank you. Yeah. Để đi vào trong cái hang này thì nó cũng hơi thử thách đấy, bởi vì nó khá là bé. Để quay được những cái đoạn này thì mình phải vừa ngồi vừa đi các bạn. Tức là đây, có những cái chỗ này mà suýt đập đầu vào trong cái phần thành này luôn, bởi vì nó rất rất là nhỏ. Nó bé xíu luôn à. Khi mà đi qua được xong cái phần này xong thì tuyệt vời luôn các bạn. Nó là một cái hang rất là lớn và nó sẽ to dần lên. Khi mà bước tới cái hang này thì nếu bạn nào mà đã từng đi Ngườm Ngao ở Cao Bằng ấy thì nó thực sự rất là giống với động Ngườm Ngao.
Thực sự mà nói thì đây là lần đầu tiên mình thăm một ngôi đền của người theo đạo Hindu, nên là khi đi vào thì cũng có một số cái hơi sợ hãi một xíu. Nhưng mà với người dân trên đảo của Bali thì đây là một cái nơi rất là linh thiêng. Hang này á thì nó khá là rộng và cao, và mọi người sẽ hứng nước ở đây. Và theo cái người dân ở trên đảo Bali họ chia sẻ với nhau ấy thì là đây là cái nước mà có thể chữa được bệnh. Thì đây là cái niềm tin của họ. Càng đi sâu vào bên trong thì cái hang nó sẽ càng rộng, và nó có những cái ngách nhỏ như thế này này. Ở phía xa các bạn sẽ nhìn thấy rằng đấy là một cái nơi mà họ thờ phụng. Bắt đầu đi sâu hơn ý, thì sẽ thấy được là có những cái người mà họ đang lắc chuông, họ đang cầu nguyện. Thì theo mình đây là những cái nghi thức để mà họ sẵn sàng cho cái việc mà xin nước thánh. Mình có một cái cảm giác rất là linh thiêng khi mà đi vào trong cái ngôi đền này. Thế nhưng mà khi mà đi dần dần rồi thì mình cũng quen dần với những cái rất là đặc trưng của người theo đạo Hindu ấy. Ví dụ như các bạn sẽ nhìn thấy rằng là họ quấn những cái tấm vải caro. Không phải là chỉ ở đây đâu, mà nếu mà các bạn quan tâm thì các bạn sẽ thấy rằng là thậm chí rất là nhiều nơi mà linh thiêng khác họ cũng đều quấn cái vải caro này ở phía dưới. Thì cái đền này là thờ thần Shiva, thần gọi là một trong những vị thần tối cao của đạo Hindu đó. Thì thần Shiva là thần có khả năng hủy diệt, mà hủy diệt là để tái sinh. Hello. We can go out here, right? Yes. Thank you. Goodbye. Goodbye. Thank you. We will turn right or left to go to the... Yes. Đền này cũng là một trong những cái điểm mà mình chỉ tham quan đầu tiên ở trên đảo thôi. Nó nằm ở phía bắc của hòn đảo, và cũng muốn đi một số nơi khác nữa nhưng mà cũng hơi muộn rồi. Thế nên là bọn mình sẽ đi về và chuẩn bị tinh thần cho cái ngày sau. Mình sẽ đi dậy sớm và đi thật nhiều nơi ở trên đảo. Hai thì bọn mình dậy rất là sớm, và ở cái bungalow mà bọn mình được ở ấy thì được ăn sáng miễn phí. Bọn mình được ăn một cái bánh mì, bên trong họ phết là cái sốt đặc trưng của người Indo ấy, mà uống một cốc nước xoài. Khi mà di chuyển thì khu vực phía tây của đảo Nusa Penida nó khá là dễ đi. Đường của nó sẽ tương đối là đẹp, trừ những cái khu vực mà gần sát những cái điểm tham quan thì nó hơi xấu một xíu. Nhưng mà đường ở phía bên này của đảo thì tương đối là đẹp, người dân họ phóng rất là nhanh. Cái điểm đầu tiên mà bọn mình đến đó là Angel's Billabong, bể bơi vô cực. Khi mà bọn mình đến thì nó còn rất là sớm, gần 8 giờ gì đấy. Như các bạn có thể nhìn thấy là chỉ có mình và một vài người khác. Thực ra thì cũng đúng thôi, bởi vì những cái người khác khi mà họ đi tour trong ngày chẳng hạn thì bây giờ họ còn chưa lên đến đảo ấy. Khi mà đến đây thì nắng cũng bắt đầu rạng rỡ rồi, và mọi người cũng có người nhảy xuống để cái bể đấy để mà họ tắm rồi. Còn mình thì mình chỉ chụp ảnh sơ bộ ở đây thôi, và sau đó thì mình sẽ di chuyển tiếp. Nhưng mà cái này nó rất là đẹp các bạn ạ. Nếu mà có thời gian thì các bạn có thể dành nhiều thời gian hơn ở đây để chụp ảnh cái bể bơi vô cực này. Sau khi mà rời khỏi cái Billabong này á thì xuất hiện một con chó, nó quyết định vẫn đi theo mình và đuổi nó không đi. Nó tình nguyện là đi theo mình luôn hay sao ấy. Ê, có đi xuống không? Kia có trò chơi gì chơi kìa. Con chó này nó cứ đi theo mình thôi. Và một thời gian rất lâu sau thì do chủ con chó này nó gọi vậy thì con chó này nó mới được đồng ý là nó đi xuống, không là nó sẽ vẫn đi theo mình. Ngay cách đó khoảng tầm 500-700 mét gì đấy thì đấy là bãi biển Broken Beach. Thì đây là một cái cầu tự nhiên mà có một cái rãnh ở phía dưới như thế này này. Bởi vì bọn mình đến sớm cho nên là gần như không có ai ở xung quanh cả.
thành ra là cái việc mà bọn mình đi lại nó cũng khá là thuận tiện, cũng như là chụp ảnh thoải mái. Ở đây các bạn có thể chụp cực kỳ nhiều tấm sống ảo luôn. Mình nghĩ rằng là nếu như mà giờ khác ấy, thì có lẽ là không thể chụp được đâu. Sau khi mà di chuyển rời khỏi hai cái bãi biển vừa rồi thì bọn mình đi tới nơi gọi là độc đáo nhất của Bali, đó là Kelingking Beach. Bãi biển Kelingking này nó có cái sống lưng khủng long, được coi là một trong những cái mà gọi là độc đáo nhất của Bali. Thì khi mà đi đến gần cái sống lưng khủng long này thì nó đã rất là đông rồi. Đúng là thường mọi người mà đi đến đảo này thì mọi người sẽ đến cái chỗ này đầu tiên. Thì bọn mình đi hơi ngược, tại ra bọn mình có thể đến cái chỗ này trước, nhưng mà không sao, dù sao cũng có những cái tấm ảnh khá là đẹp ở bên kia. Các bạn có thể thấy là xung quanh thì hàng quán ở đây đông và nhiều hơn so với cả là hai khu vực còn lại. Và nắng thì sấp mặt luôn các bạn. Nhưng cũng may là bởi vì nắng rất là to nên là bọn mình có được những cái tấm ảnh rất là đẹp ở khu vực này. Đường để đi vào cái sống khủng long ấy thì nó khá là xa, và từ cái chỗ gửi xe của bọn mình đến đây thì nó cũng mất khá là nhiều thời gian. Có một cái hay là ở đây là họ chỉ thu phí một lần lúc mà mình gửi xe thôi, còn mình không phải vào nộp thêm bất cứ một cái khoản phí nào cả. Ở đây thì các bạn có thể có được những cái tấm ảnh rất là ngoạn mục như thế này, cũng rất là dễ dàng ở trên những cái khúc cao cao ấy. Nhưng mà đi leo xuống thì tương đối là mệt. Có rất nhiều những cái anh chị Tây ấy, thì leo lên đến nơi xong kêu thở phì phò. Nên là mình biết là cũng người Tây mà họ cũng mệt thì chứng tỏ là cũng không phải dạng vừa đâu. Lúc này thì các bạn thấy nó còn đông một xíu, nhưng mà càng xuống phía dưới ấy, thì sẽ càng vắng, bởi vì là mọi người cũng nản hơn rồi. Và mình không đến xuống đến tận cuối cùng đâu, mà mình chỉ đến cái phần sống lưng thôi. Thì bắt đầu là mình cũng chụp một vài kiểu ảnh và mình đi lên, bởi vì thực ra là đi xong thở cấp thật các bạn ạ. Sau khi rời Kelingking xong thì bọn mình di chuyển tiếp đến Crystal Beach. Ở đây thì nước nó khá là lặng ấy. Và các bạn nhìn thấy là bãi cát nó có màu đen. Thực ra là bình thường ở đây thì mọi người sẽ lặn, nhưng mà mình thì không lặn, cho nên là bọn mình đi về ăn trưa. Thì cái lúc mà bọn mình ăn trưa thì nó cũng khá là trễ rồi, là tầm khoảng 12 giờ hơn 1 giờ rồi. Và bọn mình đã chọn một cái nhà hàng khá là đẹp ở trên đường đi. Thì cái nhà hàng này có một cái món đó là sinh tố dâu tây cực kỳ ngon các bạn ạ. Buổi trưa thì mình vẫn ăn như thông thường ở trên đảo này hay ăn thôi, đấy là ăn cơm gà. Và một cách kỳ diệu là ở trên cái đảo này ấy, nó cũng lại có một cái gì các bạn biết không? Đó là nó có một con chó cũng y chang. Nhưng mà con này thì là để xin ăn thôi chứ nó không đi theo. Buổi chiều bọn mình về nha, thì bọn mình cũng định là sẽ đi tiếp ở khu bên phía đông của hòn đảo ấy. Thế nhưng mà bắt đầu trời rất là u ám rồi. Khi mà chuẩn bị bước ra ấy thì bắt đầu là một cơn mưa nó đổ ập xuống. Và bọn mình được chứng kiến cơn mưa đầu tiên khi mà đến với Bali. Và thành ra là thôi, cả buổi chiều hôm đấy là nó mưa, cho nên là bọn mình quyết định là sẽ không đi nữa và ở lại để nghỉ ngơi, dưỡng sức. Sáng mai sẽ dậy rất là sớm. Khi mà đi phía đông đảo thì bọn mình dậy sớm lắm, tầm khoảng 4 giờ sáng đã dậy rồi, ra khỏi nhà tầm khoảng 4 rưỡi gì đấy. Thì bắt đầu đi trên hành trình ra phía đông đảo. Ở bên phía đông đảo này thì có cực kỳ nhiều điểm. Thế nhưng mà có một cái điểm thực sự đáng lưu ý, đấy là đường ở bên này nó khó đi kinh khủng khiếp. Nếu mà các bạn có thể ví được thì mình nghĩ là nó cũng phải giống một số cái đoạn ở trên Hà Giang của mình đấy. Bởi vì khu bên này nó cao hơn, càng đi thì nó càng cao và có rất là nhiều những cái chỗ lượn vòng. Vì thời gian của mình còn rất là gấp, mình định là sẽ cố gắng làm sao đi các cái điểm bên này, rồi sau đó thì 8 rưỡi về được đến nơi kịp ăn sáng, sau đó thì mình sẽ quay trở lại cái tàu, bởi vì tàu đón mình là tầm lúc 9 giờ rồi. Thế nên là cũng khá là căng thẳng.
cái đoạn đường nó dài và nó phức tạp hơn mình tưởng tượng. Thế nên là bọn mình cũng cố gắng đi một số điểm, bọn mình có search ra khá điểm đấy. Ví dụ như là cái Teletubes ở trên đồi này, tức là cái ngọn đồi khá là nhiều cái này. Rồi tree house, nhà cây, rồi rất là nhiều chỗ nữa. Nhưng mà bọn mình cứ bị dở dang ấy. Bọn mình có đến cái tree house đấy rồi nhưng mà như kiểu bị lạc ấy, nó không phải ra cái tree house lắm. Những cái chỗ khác thì nó cũng không đâu tới đâu cả. Nên là thành ra không có đủ thời gian nữa. Cũng rất là mong muốn đến một cái gọi là cái Diamond Beach, nhưng mà thôi đành dịp lần sau về tham quan vậy. Cái trải nghiệm để mà đi ở những cái đoạn nó khó khăn đi như thế này ấy, thì thực sự nó là một trong những cái rất là thú vị, rất thú vị luôn. Đúng là đi xe máy thì nó sẽ có những cái trải nghiệm nó khác biệt với cả là việc mà chúng ta đi ô tô. Hành trình của bọn mình thì nó còn cũng rất là vội, bởi vì đi gần đến nơi xong rồi cũng phải ngó giờ lên ngó giờ xuống xem là có kịp không ấy. Xong rồi thì đường thì nó khó đi nữa. Mình rất là sợ là nếu mà quay trở lại đã muộn tàu, thế thành ra là bọn mình bỏ luôn cái lịch trình định đi đến cái Diamond Beach đấy mà quay trở lại để đi tiếp và trở về. Sau nếu bọn mình mà tiếp tục có cơ hội được đi sang Bali nữa thì mình sẽ đi phía đông của cái hòn đảo này. Cuối cùng thì bọn mình cũng vội vàng ăn sáng xong thì đi trả xe máy và lên được trên tàu. Tàu bọn mình đi về thì nó nhỏ hơn, nhưng mà dù sao thì cũng đã kịp giờ để đi về rồi. Và hy vọng rằng những cái trải nghiệm của bọn mình ở trên cái đảo này nó đã giúp được phần nào giúp các bạn về những cái điểm mà các bạn đang thắc mắc về Nusa Penida nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.